Đèo cả nè các bạn. Các bạn không bao giờ các bạn đi một mình đâu, các bạn đừng có lo. Mặc dù là chuyến đi này bạn không ăn ở với ai hết thì nó sẽ xuyên xuống luôn, gặp rất là nhiều thành viên, đúng không? Các bạn thấy không? Mang ba lô đi phượt quá trời quá đất luôn đó. Khép ở đâu nhỉ? Dưới kia hả? Chưa. Thiết là dài luôn. Cái được cái cạnh. Núi này nhiều đất không? Rồi mình tiếp tục hành trình đây. Chưa 8 cây số nữa là mình tới Phan Rang rồi các bạn. Beautiful. Có lẽ giờ bắt con về nuôi chơi chợ. Từ từ không? Có đẹp không? Đoạn đường quá đẹp luôn. Dương cha tôi. Wow.
luôn các bạn. Thì ở đây là cò Đà Lạt rồi các bạn. Đó. Chỗ mình làm việc ở đây nha các bạn. Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on we'll go. Xin chào các bạn đã đến với Nha Trang. Đây đây. Khánh Hòa còn 11 cây số các bạn ơi. I don't know why you make me shine like a star in the sky. I'm okay. I wanna take a breath. I'm falling in love. I'm falling in love. I wanna hold your hand. Don't leave me alone. Don't leave me alone. You make me high. Oh yeah. Be by my side, baby. Yeah. Only you can save me. Only you can save me. Get me through. Get me through. Get me through. Get me through. Save. Get me through. Get me through. I how to touch your love, my mind like a battle of mine. I'm insane. I come alive, you drive me wild when I kiss you at night. I'm okay. I wanna take a breath. I'm falling in love. I'm falling in love. Falling in love. I wanna hold your hand. Don't leave me alone. Don't leave me alone. Đèo Khánh Lê thì Phúc Phú khách ha.
Bye.